Động từ bất quy tắc bắt đầu bằng chữ H. Chặt. Hiểu. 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 I hew down a tree. Tôi đốn cây. Giấu, nấp. Hide. Hide. Hid. Hid. Hidden. Hidden. I hide one's head. Tôi giấu mặt đi vì xấu hổ. Đụng. Hit. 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 I hit a tree. Tôi đâm vào gốc cây.